Giống như các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, mảnh đất quê hương của phong trào đồng khởi được bồi đắp bởi nguồn phù sa màu mỡ, khiến cây trái nơi đây bốn mùa trĩu quả. Kinh tế của tỉnh dựa vào kinh tế vườn và thủy sản. Ngoài ra, Bến Tre có nhiều cơ sở sản xuất, gia công mặt hàng thủ công mỹ nghệ từ nguồn nguyên liệu tại địa phương. Hệ thống giao thông đường thủy và đường bộ thuận lợi, thông thương với các trung tâm kinh tế lớn như thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ. Một ngày làm việc của các cán bộ Ban Quản lý Dự án Phát triển Kinh doanh với người nghèo nông thôn tỉnh Bến Tre, gọi tắt là DBRP Bến Tre, rất bận rộn. Có lẽ do công tác quản lý và điều phối của một dự án hơn 50 triệu đô la trải trên một địa bàn rộng đã khiến Ban Quản lý Dự án DBRP Bến Tre trở thành một cỗ máy luôn hoạt động hết công suất. Công việc của chị Lan Anh, cán bộ phòng hạ tầng kinh tế nông thôn của Ban Quản lý Dự án DBRP Bến Tre, thường xuyên phải xuống giám sát, hỗ trợ cán bộ xã, làm hồ sơ dự án cho những công trình xây dựng do dự án tài trợ theo nguồn vốn quỹ đầu tư cấp xã. Công việc khá khó khăn bởi các cán bộ xã chưa đủ năng lực quản lý dự án. Trong những lần thực địa, nhiệm vụ của Lan Anh và các cán bộ dự án phải kiểm tra chất lượng và hiệu quả một số công trình, trong đó có đường Tân Thiện. Con đường này được làm theo mô hình giao khoán cho người dân tự thực hiện, không qua đấu thầu theo hồ sơ dự án. Mọi công đoạn từ thi công, tư vấn, giám sát đều do người dân địa phương tự tổ chức. Hơn nữa, công trình được giám sát cộng đồng, nhờ tinh thần làm đường cho chính mình nên chất lượng tốt, giá thành hạ và không phải nộp thuế. Thì cũng hàng ngày thì sáng mình lên mình tham gia công trình mần chừng tiếng mấy đồng hồ rồi về mình đi quay công chuyện khác của ấp. Rồi buổi chiều này cũng lên đây coi mấy anh thợ này ra mần xong rồi cái trở về dưới họp hồi 2 giờ dưới. Tại chị đi thăm rồi còn cũng ông trưởng ấp, không ông chi bộ rồi này kia cũng tham gia phụ giám sát công trình này kia. Thì khi nào có người dân thì người ta ra hộ kiểm tra với chị không? Dân đó thì cái tổ nào mà ngay trong cái tổ tự quản ngay cái đường lộ mình đi ngay đó thì ông tổ trưởng thường ông tổ trưởng với mấy ông mà ông tổ viên cũng đi ra giám sát công trình với mình. Nằm trong khuôn khổ của dự án là một con đường liên xã khác dài 1.000 mét hoàn thành sau 2 tháng thi công, với số vốn gần 400 triệu đồng, bao gồm cả đóng góp của người dân. Con đường này được làm để phục vụ nhu cầu sinh hoạt và sản xuất của 600 hộ dân cả 3 xã xung quanh. Hàng này chở đi đâu anh? Chở về mai thành phẩm miếng này nè. Dạ hả? Anh làm ở cơ sở nào ạ? Cơ sở của Thanh Bình mà ở Đông. Con đường này nè thì lúc làm anh thấy nhà thầu là làm có đúng với chất lượng không, làm được không hay là có gian bớt gì không? Thì đúng, nhà thầu này thì nói chung là làm tương đối cũng khá, dân bà con cũng đồng tình. Nói chung rồi. Ví dụ như ở đây nè, ban giám sát cộng đồng hoặc là dân ấp mình, ví dụ như có khi nào đi ngang để coi nhà thầu làm coi có đúng không, có kiểm tra không? Có chứ. Thì làm cái đường này nó cũng dễ, bà con thường đi ngang thường nhiều hơn. Thế còn cái nền đường anh, cái nền đường mà để nâng lên đó ai làm? Cái nền đường đó là coi như bà con ở nông thôn á là hỗ trợ, coi như bơm góp tiền. Mình bơm cát cho nó mặt bằng. Cơ sở sản xuất của ông Nguyễn Văn Đông, xã Thanh Tân, huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre, thành lập từ năm 2002. Ban đầu là một cơ sở sản xuất nhỏ, chỉ đáp ứng được các đơn đặt hàng với số lượng ít, mẫu mã đơn giản. Hiện nay, sau khi phối hợp với dự án, đã tổ chức đào tạo huấn luyện cho người lao động địa phương. Cơ sở của ông đã phát triển tới 300 nhân công tay nghề cao, làm ra nhiều mặt hàng xuất khẩu. Hơn nữa, dự án đã mang lại nhiều lợi ích cho cơ sở sản xuất của ông và người dân địa phương. Tuy chỉ là một cơ sở vệ tinh tại địa phương của công ty xuất khẩu lớn, nhưng vào dịp cao điểm, có ngày cơ sở của ông Đông vận chuyển hàng trăm chuyến hàng ngược xuôi.
Sự thuận tiện của con đường này đã giúp cơ sở giảm bớt thời gian, nhân công vận chuyển và giảm chi phí sản phẩm. Điều đó phần nào giúp cơ sở nhận thêm nhiều đơn đặt hàng, doanh thu liên tục tăng. Con đường này của dự án ra đời đáp ứng nhu cầu vận chuyển khác nhau của người dân trong vùng như vận chuyển dừa, phân bón, nhận sản phẩm kẹo dừa về gia công. Đây tôi vận chuyển bằng đường thủy không à, như đi giao nhận hàng bằng đường thủy. Rồi khi mà có chương trình IFAC hỗ trợ cho con lộ này nè, thì tôi đi giao dễ dàng. Nhờ cái IFAC, tụi tôi cũng được dân ở đây, bà con được vận chuyển hàng hóa bán được có giá. Hai nữa là làm ăn này kia bà con đi lại dễ dàng. Tuy không thể so sánh với những tuyến giao thông huyết mạch cấp huyện, tỉnh về quy mô, tầm vóc, nhưng con đường này là miếng ghép cuối cùng giúp khu vực này kết nối mạng lưới giao thông bên ngoài. Chưa ai đặt tên cho những con đường, nhưng người dân địa phương vẫn gọi bằng cái tên dễ nhớ là con đường của IFAC. Với cơ sở của ông Đông và bà con trong khu vực, vệ tinh đã chính thức được kết nối vào hệ thống. Chị Phạm Thị Duyên là một lao động tại cơ sở đan Lục Bình. Cũng như nhiều lao động phổ thông khác tại địa phương, chị thường đến đây giao thành phẩm và nhận nguyên liệu về gia công tại nhà. Nhờ tham gia lớp tập huấn của dự án, chị đã làm được nhiều mẫu mã mới. Thu nhập của chị đạt từ 1 triệu đến 1.200.000 đồng một tháng. Đói nghèo đeo đẳng gia đình chị từ ngày đầu chung sống, anh chị vẫn hy vọng vào vốn ông trời ban tặng, giàu 2 con mắt, khó đôi bàn tay. Nhưng rồi tai họa ập đến, sau một trận ốm thập tử nhất sinh, người chồng là lao động chính trở thành mù lòa. Vốn trời cho cũng không còn, tia hy vọng mong manh vụt tắt. Khó khăn chồng chất khó khăn lên đôi vai chị. Thu nhập thêm từ nghề đan giỏi lúc này trở thành cửa sống duy nhất của cả gia đình. Chị dạy anh cách làm, hóa ra công việc của phụ nữ lại hợp với người kiếm thị như anh. Những khi nhận được mẫu mã mới, chị lại chỉ việc cho chồng. Thu nhập của họ khá dần lên, tạm thời đủ sống và đôi lúc còn trang trải được ít nợ nần. Dạ, đó là em xuống như Bãi Đông, em học rồi về em làm. Dạ, em cũng đi học phải bỏ công ra mình đi tập huấn này kia, rồi dạ, về em biết em làm. Dạ, em dạy với chồng em làm, dạ, đơn không có chỉ được nhưng mà nắm tay mình vẫn làm được, cách làm thì được chút ít. Giỏi thay qua năm khỏi năm tới được mùa cây thái có quay lại có được mùa chồng con học giỏi còn độ con chăn nuôi được nhiều may mắn có dồi dào sức khỏe cầu xin cho con có hàng lương bề ngoài. Chính công việc làm thủ công đã trở thành cái phao cứu sinh và khơi lên niềm hy vọng cho cả gia đình.
Cách thị xã Bến Tre khoảng 30 km, ấp Thạch Hải, xã Bảo Thuận, huyện Ba Chi là vùng cù lao ngập mặn rộng 80 ha. Nguồn nước ngọt duy nhất ở vùng đất xung quanh là biển này, là những giếng nước do người dân đào ngoài ruộng. Ngạc nhiên là nguồn nước này trong, ngọt và không bao giờ cạn. Kỳ lạ hơn, cù lao đất ít, cát nhiều, quanh năm đầy nắng gió này lại phù hợp với nhiều loại nông sản, trong đó có cây củ đậu, mà người dân địa phương quen gọi là cây sắn nước. Những ruộng củ đậu bạt ngàn được trồng xen mùa với các hoa màu khác. Một năm cây củ đậu thu hoạch từ 2 đến 3 vụ, sản lượng xấp xỉ 100 tấn trên 1 hecta. Đây là chuỗi giá trị được dự án IPEC Bến Tre xác định là mũi nhọn trong xóa đói giảm nghèo tại xã. Ruộng củ đậu của gia đình ông Mai Văn Bìa đang trong mùa thu hoạch. Gia đình ông năm nay có vẻ được mùa, củ đậu to, tròn đều nên hy vọng sẽ được giá. Gia đình ông thuê những người nông dân cùng xóm làm cùng để kịp giao hàng cho thương lái. Củ đậu được cân ngay tại ruộng mà không cần phải lựa chọn. Trong quá trình cân, thương lái đã trừ hao sản phẩm hỏng cũng như kém chất lượng. Thương lái đến thu mua củ đậu ở khu vực này chỉ có cách duy nhất là đi bằng thuyền. Không phải lúc nào thuyền của họ cũng vào được để lấy hàng. Họ phải đợi tới khi nước thủy triều dâng lên. Một chuyến tàu có thể chứa được trên dưới 10 tấn hàng, vừa đủ lượng củ đậu thu hoạch ở ruộng nhà ông Bìa. 2 vụ mùa gần đây, kể từ khi nhận được sự hỗ trợ tập huấn kỹ thuật của dự án IPEC Bến Tre, ông Bìa đã rút ra nhiều kinh nghiệm trong chọn giống, kỹ thuật trồng và chăm bón ruộng củ đậu. Vì thế, củ đậu ở đây chất lượng ngày càng ngon và tăng cả số lượng. Và cũng được các thương lái ưa chuộng. Những chuyến hàng này sẽ đưa về bán tại chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh. Dù năm nay ruộng củ đậu được mùa cả về số lượng và chất lượng, tuy nhiên giá thành hạ, thương lái chỉ trả 1.700 đồng trên 1 kg, nên thu nhập của ông Bìa không tăng lên nhiều. Nhưng niềm vui của ông vẫn trọn vẹn, bởi đồng hành cùng với ông bây giờ đã có những người cùng nhóm mục tiêu của dự án IPEC Bến Tre hỗ trợ. Bây giờ họ đã làm chủ được kỹ thuật. Trong một tương lai không xa, dự án sẽ giúp nhóm của ông có thể tham gia thị trường tốt hơn.